Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay là đề 2 của cụm 8. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng trừ x bình trên 2 có đồ thị là P. Câu hỏi A là vẽ đồ thị P. Câu hỏi B là tìm các điểm M thuộc đồ thị P sao cho tung độ và hoành độ là hai số đối nhau. Ta đi vào phần A là vẽ đồ thị P. Thì mời các em xem lại đề 2 của cụm 1. Ta sang phần B là tìm các điểm M thuộc đồ thị P sao cho tung độ và hoành độ là hai số đối nhau. Ta có các điểm có tung độ và hoành độ đối nhau thì suy ra y bằng trừ x. Còn điểm M thuộc P thì y bằng trừ x bình trên 2. Do đó ta có phương trình là trừ x bằng trừ x bình trên 2. Vì nó cùng bằng y đó. Ta giải phương trình này. Ta thực hiện nhân cả hai vế của phương trình với 2 để khử mẫu 2 đi. Thì ta được là trừ 2x bằng trừ x bình. Thực hiện chuyển trừ x bình ở vế phải sang vế trái, đồng thời đổi dấu thì ta được là x bình trừ 2x bằng 0. Ta đưa vào phương trình tích bằng cách lấy x làm nhân tử chung. Thì còn lại là x trừ 2. Tích bằng 0. Từ đây ta suy ra x bằng 0 hoặc là x trừ 2 bằng 0, tức là x bằng 2. Bây giờ chúng ta đi tìm tọa độ cái điểm M. Thì với x bằng 0 ta suy ra y bằng trừ x cũng bằng 0. Từ đây ta suy ra điểm M1 nó trùng với điểm O có tọa độ là 0, 0. Còn với x bằng 2 thì y bằng trừ x bằng trừ 2. Từ đây ta suy ra điểm M2 có tọa độ là 2 trừ 2. Sau đó ta trả lời bài toán này như sau. Vậy tọa độ các điểm cần tìm là: điểm thứ nhất là điểm M1 trùng với điểm O có tọa độ 0, 0. Và điểm thứ hai là điểm M2 có tọa độ 2 trừ 2. Ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 2x bình trừ 5x trừ 7 bằng 0. Câu A. Chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt. Câu B. Gọi x1 x2 là hai nghiệm của phương trình. Không giải phương trình tính giá trị của biểu thức A lớn bằng x1 thừa số với x1 cộng 2024 trừ đi x2 thừa số với trừ x2 trừ 2025 rồi trừ đi x2. Ta vào giải quyết bài toán như sau. Ở phần A, phương trình 2x bình trừ 5x trừ 7 bằng 0. Nó có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng trừ 5 và hệ số C bằng trừ 7. Ta có hai cách xử lý để chứng minh phương trình có hai nghiệm phân biệt, hoặc là dùng cách AC trái dấu hoặc là cách tính delta đối với bài toán này. Ta thực hiện tính delta bằng B bình trừ 4AC. Ta thay số vào bằng trừ 5 tất cả bình trừ 4 nhân 2 nhân với trừ 7 bằng 25 cộng 56 và bằng 81 lớn hơn 0. Do đó ta trả lời câu A là vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Ta sang câu B là tính giá trị biểu thức A. Thì vì phương trình có hai nghiệm x1 x2 nên theo định lý VS ta có x1 cộng với x2 thì bằng trừ B trên A. Ta thay số thì bằng trừ của trừ 5 trên 2 và kết quả bằng 5/2. Còn x1 x2 thì bằng C trên A, thay số bằng trừ 7/2. Trường hợp x1 cộng x2 bằng 5/2 ta gọi là điều 1 và trường hợp x1 x2 bằng trừ 7/2 ta gọi là điều 2. Bây giờ chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức A. Thì ta chép lại cái đề bài biểu thức A bằng x1 thừa số x1 cộng 2024 rồi trừ đi x2 thừa số với trừ x2 trừ 2025 rồi trừ đi x2. Ta thực hiện nhân đơn thức với đa thức thì ta được x1 bình cộng 2024 x1 cộng với x2 bình cộng với 2025 x2 rồi trừ đi x2.
Vậy ta nhóm x1 bình cộng x2 bình vào một nhóm. Rồi cộng với 2024 x1, 2025 x2 trừ đi x2 thì còn 2024 x2. Cái nhóm x1 bình cộng x2 bình chúng ta thực hiện thêm và bớt 2x1 x2. Như vậy được x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình, rồi lại trừ đi 2x1 x2. Rồi còn phần còn lại thì ta lấy 2024 làm nhân tử chung thì còn là x1 cộng với x2. Ở trong phần thứ nhất thì nó xuất hiện x1 cộng x2 tất cả bình, rồi trừ đi 2x1 x2. Rồi cộng với 2024 thừa số với x1 cộng x2. Lúc này biểu thức A chúng ta đã biến đổi về dạng chứa tổng và tích các nghiệm của phương trình, ta gọi đó là điều 3. Như vậy lúc này chúng ta sẽ thực hiện thay điều 1, điều 2 và điều 3. Do đó ta viết như sau. Từ 1, 2 và 3 ta có biểu thức A bằng chỗ x1 cộng x2 ta thay bằng 5/2. Rồi bình trừ đi 2 lần x1 x2 ta thay là trừ 7/2. Cộng với 2024 nhân với x1 cộng x2 là 5/2. Như vậy bằng 25/4 cộng với 7, bởi vì ta rút gọn 2 với 2 và trừ nhân trừ hình cộng đó. Rồi cộng với 2024 nhân 5/2 thì kết quả bằng 5060. Ta thực hiện rút gọn 2024 với 2 rồi đem nhân với 5. Bây giờ ta thực hiện quy đồng mẫu số của cả 3 số hạng. Ta thực hiện quy đồng, mẫu thức trưng là 4. Như vậy tử là 25 cộng 7 nhân 4 cộng với 5060 nhân với 4. Ta thực hiện phép tính ở trên tử, nhân trước rồi sau đó thực hiện cộng thì kết quả bằng 20.293/4. Rồi ta kết luận. Vậy A bằng 20.293/4. Ta sang bài 3 1,5 điểm. Biểu đồ cột kép bên dưới biểu diễn số học sinh khối 6 của trường trung học cơ sở A trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tham gia các câu lạc bộ do nhà trường tổ chức. Biết rằng mỗi bạn chỉ tham gia đúng một câu lạc bộ. Câu hỏi A. Câu lạc bộ nào có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số nam sinh và nữ sinh? Câu B. Chọn ngẫu nhiên một học sinh khối 6, tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A. Học sinh được chọn là nữ. Biến cố B. Học sinh được chọn không tham gia câu lạc bộ bơi lội và câu lạc bộ khiêu vũ. Ta đi vào giải bài toán như sau. Đầu tiên ta lập bảng thống kê số học sinh tham gia các câu lạc bộ ở trên cái bảng đề bài cho. Ta lập một bảng gồm 4 dòng 5 cột. Cột thứ 2 ở dòng đầu ghi là cờ vua, sang cột thứ 3 là dân ca, thứ 4 là khiêu vũ, thứ 5 là bơi lội, tức là các cái môn. Ở cột đầu dòng thứ 2 ta ghi là học sinh nam. Dòng thứ 3 ta ghi là học sinh nữ. Chúng ta nhìn vào bảng của đề bài cho để điền số liệu vào cái bảng của mình. Thì cờ vua học sinh nam chiếm 28 học sinh và học sinh nữ là 15 học sinh. Môn dân ca học sinh nam là 17, học sinh nữ là 24. Môn khiêu vũ học sinh nam là 24, học sinh nữ là 35. Môn bơi lội học sinh nam 45 và học sinh nữ là 40. Vì đề bài hỏi ở câu A là câu lạc bộ nào có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số nam sinh và nữ sinh, thì chúng ta ghi ở cái hàng thứ 4 của bảng cột của mình là chênh lệch. Thì chênh lệch chúng ta chỉ lấy hiệu hai số lớn trừ số bé, hoặc ta hiểu là giá trị tuyệt đối của hiệu hai số học sinh nam và nữ. Như vậy, cờ vua là 28 trừ 15 bằng 13, dân ca là 24 trừ 17 bằng 7. Môn khiêu vũ là 35 trừ 24 thì còn 11, và môn bơi lội là 45 trừ 40 còn 5. Khi chúng ta tính được sự chênh lệch giữa số học sinh nam và học sinh nữ của các cái môn này, thì bây giờ chúng ta đi so sánh cái sự chênh lệch này. Thì ta thấy là 5 nhỏ hơn 7, nhỏ hơn 11, nhỏ hơn 13. Như vậy cần sự chênh lệch nhiều nhất thì nó là số 13, nó rơi vào môn cờ vua. Sau đó chúng ta trả lời. Từ đây ta suy ra câu lạc bộ cờ vua có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số học sinh nam và học sinh nữ. Ta sang câu B. Để tính được xác suất của các biến cố thì đầu tiên chúng ta phải tìm được tập hợp omega và số phần tử của nó. Rồi đến tập hợp A
tập hợp B và số phần tử của các tập hợp này. Vậy ta có tập omega là tập hợp học sinh khối 6 trường trung học cơ sở A. Sau đó chúng ta tính số phân tử của tập hợp omega là n omega thì bằng. Ta lấy tổng số tất cả số học sinh theo từng bộ môn. Môn cờ vua là 28 cộng với 15. Môn dân ca là 17 cộng 24. Môn khiêu vũ là 24 cộng 35. Và môn bơi lội là 45 cộng 40. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 228. Bây giờ ta tìm tập hợp A là học sinh được chọn là học sinh nữ. Thì tập hợp A là tập hợp học sinh nữ khối 6 trường trung học cơ sở A. Tiếp theo ta tính số phần tử của tập hợp A là NA bằng, thực hiện tính tổng của cái dòng nữ trên bảng trên, như vậy bằng 15 cộng 24 cộng 35 cộng 40. Thì kết quả bằng 114. Do đó chúng ta tính được xác suất của biến cố A là PA bằng NA trên N omega. Thay số bằng 114 phần 228. Thực hiện rút gọn chia cả tử và mẫu trong 114 thì ta được 1/2. Tiếp theo chúng ta đi làm ý thứ hai của câu B. Thì để tính xác suất của biến cố B thì đầu tiên ta tìm tập hợp B. Tập hợp B là tập hợp học sinh trường trung học cơ sở A không tham gia câu lạc bộ bơi lội và khiêu vũ. Nhìn vào bảng của chúng ta thì ta thấy bỏ cái cột bơi lội và khiêu vũ đi thì còn lại cờ vua và dân ca. Do đó chúng ta tính số phần tử của tập hợp B chính bằng cột cờ vua là 28 cộng 15 và cột dân ca là 17 cộng với 24. Chúng ta cộng hai cái tổng này lại thì bằng 43 cộng 41 và bằng 84. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố B là PB bằng NB trên N omega. Ta thay số thì bằng 84 phần 228. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng 7/19. Sang bài 4 1 điểm. Một cái sân hình chữ nhật có độ dài một cạnh như hình vẽ. Ở góc sân người ta làm một cái bồn hoa hình tròn có bán kính x mét, x lớn 0. Biết vòng tròn tiếp xúc với hai cạnh của hình chữ nhật và khoảng cách từ cạnh, tức là chiều dài của hình chữ nhật đến đường tròn là 2 mét. Xem hình minh họa. Và cho pi bằng 3,14. Câu hỏi A. Viết biểu thức biểu thị diện tích đất còn lại sau khi đã xây bồn hoa. Biết công thức tính diện tích hình tròn là S bằng pi r bình, trong đó R là bán kính của hình tròn. Câu B. Hãy tính bán kính của bồn hoa hình tròn, biết diện tích đất còn lại sau khi xây bồn. Sau khi xây bồn hoa là 54,57 m². Ta đặt tên khu vườn hình chữ nhật ABCD và bán kính của hình tròn là x. Ta giải quyết câu A là viết biểu thức biểu thị diện tích đất còn lại sau khi đã xây bồn hoa. Thì ta thấy ở đây ABCD là hình chữ nhật. Sau đó ta tính AD. AD thì chính bằng tổng hai bán kính cộng với 2 mét. Như vậy là x cộng 2 bằng 2x cộng 2 mét. Từ đây chúng ta có thể tính được diện tích đất còn lại sau khi đã xây bồn hoa. Như vậy ký hiệu là S còn lại thì bằng diện tích hình chữ nhật ABCD trừ đi diện tích hình tròn tâm là O bán kính là x. Thì bằng diện tích hình chữ nhật ABCD thì bằng AD nhân với AB rồi trừ đi diện tích hình tròn tâm O bán kính x. Ta thay số thì AD chúng ta vừa tính được bằng 2x cộng 2 nhân với AB nó là 1,57x cộng 10. Trừ đi diện tích hình tròn thì công thức là bằng pi x bình. Ta thực hiện nhân đa thức với đa thức. 2x cộng 2 thừa số với 1,57x cộng 10. Nó xấp xỉ bằng 3,14x bình cộng với 3,14x cộng 20x cộng 20. Cái trừ đi pi x bình ta thay pi bằng 3,14, như vậy là trừ 3,14x bình.
Ta thấy có hai số hạng 3,14x bình và trừ 3,14x bình thì triệt tiêu. Còn 3,14x cộng với 20x thì bằng 23,14x rồi cộng với 20. Đơn vị là mét vuông. Ta trả lời câu hỏi A là vậy diện tích đất còn lại sau khi xây bồn hoa là ký hiệu là S còn lại thì xấp xỉ bằng 23,14x cộng 20 đơn vị mét vuông. Giờ chúng ta chuyển sang câu B là tính bán kính của bồn hoa hình tròn, biết diện tích còn lại sau khi xây bồn hoa là 54,57 đơn vị là mét vuông. Ở câu B thì do đề bài cho diện tích đất còn lại là 54,57 mét vuông nên ta có phương trình lấy cái đẳng thức đất còn lại là 23,14x cộng 20 thì kết quả bằng 54,57. Như vậy suy ra 23,14x bằng 54,57 trừ đi 20 thì suy ra 23,14x bằng 34,57. Nên ta suy ra x bằng 34,57 chia cho 23,14. Kết quả là xấp xỉ bằng 1,49. Vậy bán kính bồn hoa xấp xỉ bằng 1,49 mét. Sang bài 5, 1 điểm. Quả bóng tennis Unop loại 1 có đường kính 2,5 inch, tương ứng với 6,35 cm, được đựng vừa đủ 3 quả bóng trong một hộp nhựa mỏng hình trụ. Với diện tích bề mặt của hình cầu là S bề mặt bằng 4 pi r bình và thể tích hình trụ là V bằng pi r bình nhân h. Trong đó R là bán kính hình cầu, còn R nhỏ là bán kính đáy, H là chiều cao của hình trụ. Câu hỏi A. Hãy tính diện tích bề mặt của một quả bóng tennis loại 1, làm tròn kết quả đến hàng phần trăm. Câu hỏi B. Hộp nhựa xếp vừa đủ 3 quả bóng có thể tích là bao nhiêu? Làm tròn kết quả đến hàng đơn vị. Chúng ta vào giải bài toán như sau. Thì dựa vào các công thức tính diện tích bề mặt và thể tích thì đều cần phải biết bán kính. Do đó chúng ta sẽ đi tính bán kính của quả bóng. Thì R lớn sẽ bằng 6,35 trên 2. Thế là ta đã tính bán kính bằng đường kính chia 2 đó. Từ đây ta tính diện tích bề mặt của quả bóng. Công thức là S bề mặt thì bằng 4 pi r bình. Ta thay số bằng 4 pi nhân với 6,35 trên 2 tất cả bình. Thì mẫu của phân số là 2 bình phương bằng 4 rút gọn với thừa số 4 bên ngoài. Như vậy kết quả bằng pi nhân với 6,35 bình. Thực hiện tính thì được kết quả là xấp xỉ bằng 126,61 cm vuông. Ta sang câu B là tính thể tích của hộp nhựa. Muốn tính thể tích của hộp nhựa thì chúng ta thấy công thức là V bằng pi r bình nhân h. Do đó lúc này chúng ta cần biết bán kính và chiều cao. Thì bán kính của cái hộp nhựa này bằng bán kính của hình cầu. Do đó R nhỏ bằng R lớn bằng 6,35 trên 2 cm. Tiếp theo ta tính chiều cao của hình trụ. Thì ta thấy là hộp nhựa hình trụ thì đựng vừa 3 quả bóng. Cho nên chiều cao của hình trụ chính bằng 3 lần đường kính của quả bóng. Từ đây ta suy ra H bằng 3D, D là đường kính, tức là bằng 3 nhân với 6,35. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 19,05 cm. Như vậy chúng ta đã chuẩn bị được bán kính và chiều cao của hình trụ. Từ đây chúng ta có thể tính thể tích. Thì thể tích hộp nhựa hình trụ là công thức là V bằng pi r bình nhân h. Ta thay số bằng pi nhân với 6,35 trên 2 tất cả bình nhân với chiều cao h là 19,05. Như vậy bằng pi nhân với 40,3225 trên 4 rồi nhân với 19,05. Và kết quả là xấp xỉ bằng 603 cm khối.
Sang bài 6, 1 điểm. 3 chiếc bình có thể tích tổng cộng là 132 lít. Nếu đổ đầy nước vào bình thứ nhất rồi lấy nước đó đổ vào 2 bình kia thì hoặc bình thứ 3 đầy nước, còn bình thứ 2 chỉ được 1/2 bình. Hoặc bình thứ 2 đầy nước, còn bình thứ 3 chỉ được 1/3 bình. Coi như trong quá trình đổ nước từ bình này sang bình kia thì lượng nước hao phí bằng 0. Hãy xác định thể tích của mỗi bình. Để giải quyết bài toán này thì chúng ta sẽ lập bảng. Ở hàng trên cùng, cột thứ 2 là thể tích V1, rồi tiếp theo là V2 và V3. Tức là thể tích của 3 bình, bình 1, bình 2, bình 3 đó. Ở cái hàng thứ 2 thì cột đầu tiên chúng ta sẽ ghi là ban đầu. Hàng thứ 3 ta ghi là trường hợp 1 và hàng thứ 4 thì ta ghi là trường hợp 2 khi mà đổ nước. Vì đề bài yêu cầu xác định thể tích của mỗi bình cho nên ta gọi thể tích của bình thứ 2 là x, đơn vị là lít. Thì điều kiện x lớn hơn 0, nhỏ hơn 132, bởi vì 3 bình tổng cộng là 132 lít. Gọi thể tích bình thứ 3 là y, điều kiện y lớn hơn 0, nhỏ hơn 132. Vì 3 bình có tổng thể tích là 132 lít, do đó thể tích bình số 1 là 132 trừ x rồi trừ đi y. Trường hợp 1, thể tích ở bình thứ nhất là 132 trừ x trừ y, bây giờ ta đổ vào cái bình thứ 3 đầy nước, còn bình thứ 2 chỉ được 1/2 bình. Như vậy bình thứ 3 được y lít và bình thứ 2 sẽ được x trên 2 lít. Như vậy trong trường hợp 1 chúng ta sẽ lập được cái phương trình là 132 trừ x trừ y thì sẽ bằng x trên 2 cộng với y. Sang trường hợp thứ 2 thì bình 1 có thể tích là 132 trừ x trừ y. Nhưng lúc này đổ bình thứ 2 đầy nước, còn bình thứ 3 chỉ có 1/3 bình. Cho nên bình thứ 2 sẽ được là x lít, còn bình thứ 3 sẽ là y phần 3 lít. Từ đây ta cũng có phương trình là 132 trừ x trừ y thì bằng x cộng với y phần 3. Và từ đây chúng ta sẽ đi giải quyết bài toán như sau. Ta gọi thể tích của bình thứ 2 là x lít. Điều kiện là x lớn 0, nhỏ hơn 132. Gọi thể tích bình thứ 3 là y lít. Điều kiện y lớn 0, nhỏ hơn 132. Từ đây chúng ta tính được thể tích bình thứ nhất là 132 trừ đi x trừ đi y, đơn vị là lít. Ta xét trường hợp 1. Nếu đổ đầy nước vào bình 1, rồi đổ từ bình 1 vào đầy bình 3, đổ vào bình thứ 2 thì chỉ được 1/2. Do đó ta có phương trình 132 trừ x trừ y bằng x trên 2 cộng y. Ta đánh số đây là phương trình 1. Ta sang trường hợp 2 là nếu đổ nước vào đầy bình 1 rồi đổ từ bình 1 vào đầy bình 2 thì bình thứ 3 chỉ được 1/3 bình, cho nên ta có phương trình 132 trừ x trừ y thì bằng x cộng với y trên 3, và đây là phương trình thứ 2. Từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 132 trừ x trừ y thì bằng x trên 2 cộng với y. Và phương trình thứ hai là 132 trừ x trừ y thì bằng x cộng với y trên 3. Ta thực hiện giải hệ phương trình này như sau. Đầu tiên ta thực hiện chuyển vế để sao cho vế bên trái là các cái số hạng của x và y, còn bên phải là số hạng tự do, đưa về dạng hệ phương trình quen thuộc. Như vậy ở phương trình 1 thì ta viết sẽ là x trên 2 cộng với y, rồi chuyển vế trừ x trừ y sang vế bên phải là cộng x cộng y thì bằng 132. Sau đó chúng ta lật lại. Tương tự như vậy đối với phương trình 2 thì ta sẽ được x cộng y trên 3 cộng x cộng y thì bằng 132. Ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng ở vế bên trái. X trên 2 cộng với x thì ta được là 3/2x. Còn y cộng y là 2y. Như vậy cái phương trình 1 chúng ta thu gọn lại thì được là 3x trên 2 cộng 2y bằng 132. Ở phương trình 2 thì ta thu gọn phần x
x cộng x là 2x cộng với y trên 3 cộng với y thì ta được là 4/3 y. Tổng cũng bằng 132. Chúng ta thực hiện quy đồng khử mẫu. Ở phương trình 1 chúng ta thực hiện nhân với 2 thì ta được là 3x cộng với 4y bằng 264. Ở phương trình 2 chúng ta thực hiện nhân cả hai vế phương trình với 3 thì ta được 6x cộng 4y bằng 396. Sau khi biến đổi thì hai phương trình có hệ số y bằng nhau, cho nên ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế và lấy phương trình 2 trừ phương trình 1. Thì 6x trừ 3x còn 3x, 4y trừ 4y thì triệt tiêu, 396 trừ 264 thì bằng 132. Như vậy ta được 3x bằng 132. Phương trình 2 ta chọn phương trình là 3x cộng 4y bằng 264. 3x bằng 132 thì x bằng 132 chia 3, kết quả bằng 44. Ta đi tính y ở phương trình 2 thì y bằng 264 trừ đi 3x rồi tất cả chia cho 4. Ta thay số thì được là 264 trừ 3 nhân 44 trên 4. Thực hiện tính thì kết quả bằng 33. Hai giá trị x và y tìm được là 44 và 33 thỏa điều kiện là lớn hơn 0, nhỏ hơn 132. Cho nên chúng ta chọn. Từ đây chúng ta có thể trả lời bài toán. Vậy thể tích của bình thứ nhất là, bình thứ nhất của chúng ta ghi là 132 trừ x trừ y. Như vậy giờ chúng ta thay số vào thôi. Vậy bằng 132 trừ đi 44 rồi lại trừ đi 33. Kết quả bằng 55 lít. Thể tích bình thứ hai là 44 lít. Còn thể tích bình thứ ba là 33 lít. Ta sang bài 7 3 điểm. Từ điểm M nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, kẻ hai tiếp tuyến MA, MB đến đường tròn O với AB là các tiếp điểm. Kẻ đường kính AC của đường tròn O, MC các đường tròn O tại D. Gọi H là giao điểm của AB và MO. Câu hỏi A. Chứng minh tứ giác MDHA nội tiếp. Câu hỏi B. Chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO và góc MHD bằng góc DBA. Câu hỏi C. Chứng minh góc HDB bằng 90 độ và tính theo R diện tích của tam giác ABD trong trường hợp MA bằng 2R. Ta đi vào phần thứ nhất là chứng minh tứ giác MDHA nội tiếp. Thì để chứng minh tứ giác này chúng ta sẽ đi phân tích để tìm cách chứng minh. Muốn chứng minh tứ giác MDHA nội tiếp thì ta chứng minh 4 điểm DHMA thuộc đường tròn đường kính là MA. Chúng ta nhìn thấy ngay góc AHM bằng 90 độ. Bên cạnh huyền AM, từ đó cho tìm ra ngay được cái đường kính của nó chính là AM. Vậy muốn chứng minh 4 điểm MDHA thuộc đường tròn đường kính MA thì ta có thể tách ra thành hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là tam giác DMA nội tiếp đường tròn đường kính MA. Và trường hợp thứ hai là tam giác HMA nội tiếp đường tròn đường kính MA. Để chứng minh tam giác DMA nội tiếp đường tròn đường kính MA thì ta đi chứng minh tam giác DMA vuông tại D. Muốn chứng minh tam giác DMA vuông tại D thì ta có AD vuông góc MC tại D. AD vuông góc MC tại D bởi vì góc ADC bằng 90 độ. Nó chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn. Đường kính là AC. Ta đi sang nhánh thứ hai. Để chứng minh tam giác HMA nội tiếp đường tròn đường kính MA thì ta đi chứng minh tam giác HAM vuông tại H. Muốn chứng minh tam giác HAM vuông tại H thì ta đi chứng minh OM vuông góc với AB tại điểm H. Muốn chứng minh OM vuông góc AB tại H thì ta đi chứng minh OM là đường trung trực của AB. Để có OM là trung trực của AB thì ta có OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O.
Còn MA thì bằng MB vì đây là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Như vậy chúng ta đã tìm ra được cách chứng minh tứ giác MDHA nội tiếp. Và từ đây chúng ta sẽ ghi lời chứng minh như sau. Ta có MA bằng MB vì hai tiếp tuyến cùng đi qua điểm M của đường tròn O. Tức là hai tiếp tuyến cắt nhau tại M đó. Còn OA thì bằng OB bằng bán kính R. Như vậy từ hai điều này ta suy ra được OM là trung trực của AB. Vì OM là trung trực của AB thì ta suy ra OM vuông góc với AB tại điểm H. OM vuông góc AB tại H thì tam giác HAM sẽ vuông tại H. Nên ta suy ra tam giác HAM nội tiếp đường tròn, đường kính là MA. Ta gọi đây là điều số 1. Ta lại có góc ADC bằng 90 độ. Vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính AC. Từ điều này thì ta suy ra AD vuông góc MC tại D. Nên tam giác DMA vuông tại D. Tam giác DMA vuông tại D nên ta suy ra được cái tam giác DMA nội tiếp đường tròn, đường kính là MA. Và điều này ta gọi là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta suy ra 4 điểm MDHA thuộc đường tròn, đường kính là MA. Do đó ta kết luận. Vậy tứ giác MDHA nội tiếp đường tròn, đường kính MA thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B. Chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO và góc MHD bằng góc DBA. Ta phân tích để tìm cách chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO. Muốn chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO, chúng ta thông qua trung gian. Đó là chứng minh MD nhân MC bằng MA bình và chứng minh MA bình bằng MH nhân MO. Muốn chứng minh MA bình bằng MH nhân MO thì ta cần có tỷ số MA trên MH bằng MO trên MA. Muốn có các đoạn thẳng này tương ứng tỷ lệ thì ta cần có tam giác MAO đồng dạng với tam giác MHA. Hai tam giác này đồng dạng bởi vì có góc OMA là góc chung và góc OAM bằng góc AHM bằng 90 độ. Ta sang cái nhánh thứ hai là tìm cách chứng minh MD nhân MC bằng MA bình. Như vậy cần có tỷ số MD trên MA bằng MA trên MC. Như vậy cần chứng minh tam giác MDA đồng dạng với tam giác MAC. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta nhìn thấy ngay góc AMD là góc chung. Và ta cần chứng minh góc MDA bằng góc MAC bằng 90 độ. Điều này có được bởi vì ta có AD vuông góc với MC tại D do chứng minh ở trên. Và có MA vuông góc với OA tại A bởi vì MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Dựa vào sơ đồ phân tích đi lên, chúng ta đi ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Ta có MA vuông góc OA tại A bởi vì MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Từ đây ta suy ra góc MAC bằng 90 độ vì điểm O thuộc vào AC. Lại có góc MAD bằng 90 độ vì lý do là AD vuông góc MC tại D. Như vậy hai góc này cùng bằng 90 độ thì từ đây ta suy ra góc MDA bằng góc MAC. Bây giờ ta đi vào xét tam giác MDA và tam giác MAC. Có góc AMD là góc chung và góc MDA bằng góc MAC do chứng minh trên. Nên tam giác MDA đồng dạng tam giác MAC theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra được các cạnh tương ứng tỷ lệ.
Nên ta suy ra MD trên MA bằng MA trên MC. Từ đây ta suy ra tích chéo bằng nhau, tức là suy ra MD nhân MC bằng MA bình phương. Ta gọi đây là điều 1. Tiếp theo ta sang nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích là xét tam giác MAO và tam giác MHA. Có góc OMA là góc chung và góc OAM bằng góc AHM bằng 90 độ. Nên tam giác MAO đồng dạng với tam giác MHA theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Lúc này ta cần suy ra MA trên MH bằng MO trên MA. Và từ đây ta suy ra tích chéo của chúng bằng nhau, tức là suy ra MA bình bằng MH nhân MO. Và ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta sẽ suy ra được MD nhân MC bằng MH nhân MO, bởi vì nó cùng bằng MA bình. Thì đây là điều phải chứng minh thứ nhất của câu B. Ý thứ hai của câu B là chứng minh góc MHD bằng góc DBA. Nó tương đối dễ dàng cho nên ta không cần phân tích, ta làm ngay thôi. Bây giờ chúng ta đi chứng minh góc MHD bằng góc DBA. Ta có góc MHD bằng góc MAD. Vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung MD của đường tròn đường kính MA. Lại có tam giác DAC vuông tại D. Do góc ADC bằng 90 độ đã chứng minh ở câu A. Nên ta suy ra góc DCA cộng với góc DAC bằng 90 độ. Mà góc MAD cộng với góc DAC thì bằng góc MAC và bằng 90 độ. Nên góc MAD bằng góc DCA. Mặt khác, góc DCA bằng góc DBA. Vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AD của đường tròn O. Ta đánh số góc MHD bằng góc MAD là điều 3, góc MAD bằng góc DCA là điều 4 và góc DCA bằng góc DBA là điều 5. Thì lúc này từ 3, 4, 5 ta sẽ suy ra góc MHD bằng góc DBA. Thì đây là điều phải chứng minh thứ hai của câu B. Câu C. Chứng minh góc HDB bằng 90 độ và tính theo R diện tích của tam giác ABD trong trường hợp MA bằng 2R. Ta vào ý thứ nhất này. Chứng minh góc HDB bằng 90 độ. Thì muốn chứng minh góc HDB bằng 90 độ, ta đưa vào cái tam giác DHB và tổng hai góc còn lại bằng 90 độ. Bởi vì tổng ba góc của một tam giác là 180 độ. Do đó là ta đưa vào tam giác DHB và chứng minh góc DBH cộng với góc DHB bằng 90 độ. Muốn chứng minh điều này thì ta có góc MHD cộng góc DHB thì bằng góc MHB bằng 90 độ. Và góc DBH thì bằng góc MHD. Do chúng ta đã chứng minh được góc DBA bằng góc MHD. Giờ chúng ta ghi phần chứng minh thứ nhất, tức là góc HDB bằng 90 độ. Ta có góc DBA bằng góc MHD do chứng minh ở trên. Từ đây ta suy ra góc DBH bằng góc MHD vì điểm H thuộc vào AB. Mà góc MHD cộng với góc DHB bằng góc MHB bằng 90 độ. Do chúng ta đã chứng minh được OM vuông góc với AB tại điểm H. Nên góc DBH cộng với góc DHB bằng 90 độ. Ta vào xét tam giác DHB có tổng 3 góc của nó 180 độ. Đó là góc HDB cộng với góc DBH cộng với góc DHB thì bằng 180 độ. Lý do là tổng 3 góc của một tam giác. Ta gọi góc DBH cộng với DHB bằng 90 độ là điều 1 và
tổng ba góc của tam giác này bằng 180 độ là điều số 2. Thì lúc này từ 1 và 2 ta sẽ suy ra cái góc thứ ba là góc HDB sẽ bằng 180 độ trừ 90 độ và bằng 90 độ. Từ đây ta kết luận là vậy, góc HDB bằng 90 độ. Đây là điều phải chứng minh. Ý thứ nhất của câu C. Ta sang ý thứ hai của câu C là tính diện tích tam giác ABD trong trường hợp MA bằng 2R. Thì để tính diện tích tam giác chúng ta cần phải biết một cạnh và chiều cao ứng với cạnh ấy. Như vậy lúc này ta vẽ DK vuông góc với AB tại điểm K. Thì lúc này DK chính là chiều cao của cái tam giác ABD. Còn cạnh tương ứng với nó để tính diện tích chính là cạnh HB. Chúng ta tính được hai cái đoạn này thì thành công. Như vậy diện tích tam giác ABD sẽ bằng 1/2 AB nhân với DK. Mà 1/2 của AB chính là một nửa AB. Lúc này ta chọn nó là AH. Như vậy chúng ta cần biết AH và DK. Muốn tính AH thì ta dựa vào cái tam giác OAM. Thì 2 lần diện tích của tam giác này bằng tích một cạnh nhân với chiều cao ứng với cạnh ấy. Tức là 2 lần diện tích tam giác OAM thì bằng AH nhân với OM và còn bằng OA nhân với AM. Ta thấy OA thì bằng R. Còn AM thì đề bài cho bằng 2R. Như vậy, để tính được AH ta cần phải biết OM. Muốn tính OM thì ta dựa vào cái tam giác OAM nó vuông tại A. Mà đề bài cho biết AM bằng AC bằng 2R thì từ đây chúng ta sẽ tính được OM dựa vào định lý Pythagore. Ta tìm cách tính độ dài của đoạn DK. Thì DK chính bằng KB bằng HB/2 và bằng AH/2 vì HB và AH bằng nhau do OM là trung trực của AB đó. Thì muốn có DK bằng KB thì ta hãy chứng minh được cái tam giác KDB vuông cân tại K và đường cao DK là trung tuyến. Thì phần vẽ DK vuông góc với AB tại K thì ta có đường cao DK rồi, cho nên bây giờ chúng ta đi chứng minh cái tam giác KDB vuông cân tại K. Như vậy lúc này ta cần chứng minh cái góc DBK bằng 45 độ. Thì tam giác vuông có một góc bằng 45 độ nữa thì nó sẽ là vuông cân. Muốn chứng minh góc DBK bằng 45 độ thì ta chứng minh góc DBK bằng góc ACM và chứng minh góc ACM bằng 45 độ. Muốn chứng minh góc DBK bằng góc ACM thì ta đã có góc DBA bằng góc DCA chứng minh ở câu B rồi. Như vậy ta cần chứng minh góc ACM bằng 45 độ. Muốn chứng minh góc ACM bằng 45 độ thì ta đi chứng minh tam giác ACM vuông cân tại A. Muốn tam giác ACM vuông cân tại A thì ta đã có góc CAM bằng 90 độ rồi. Và đề bài cho MA bằng 2R mà AC thì là đường kính. Như vậy lúc này ta có AC bằng AM bằng 2R nữa. Bây giờ ta đi ghi phần chứng minh và phần tính diện tích tam giác ABD. Thì đầu tiên chúng ta viết là vẽ DK vuông góc AB tại K. Trong quá trình phân tích chúng ta đã ghi rồi. Ta có tam giác AOM vuông tại A nên OM bình phương bằng OA bình phương cộng với AM bình phương. Lý do là ta vận dụng định lý Pythagore. Hay OM bình phương bằng OA ta thay là R bình phương cộng với AM ta thay là 2R tất cả bình phương. Thì bằng 5R bình. Từ đây ta suy ra OM bằng R căn 5. Vì OA vuông góc AM tại A, AH thì vuông góc với OM tại điểm H, nên ta đi tính diện tích tam giác OAM bằng hai cách. Tức là diện tích tam giác OAM bằng 1/2 AH nhân với OM. Đây là cách thứ nhất.
Và cách thứ hai để tính diện tích tam giác OAM, chúng ta lấy 1/2 OA nhân với AM. Từ đây ta suy ra AH nhân OM bằng OA nhân với AM. Nên suy ra AH bằng OA nhân với AM trên OM. Bây giờ ta thay vào. OA bằng R, AM bằng 2R, còn OM thì bằng R căn 5. Như vậy kết quả thì bằng 2R trên căn 5. Cái nhánh thứ nhất tính AH ta xong. Ta sang nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích này. Cái tam giác ACM có góc CAM bằng 90 độ và AC bằng AM bằng 2R. Nên tam giác ACM vuông cân tại A. Vì tam giác ACM vuông cân tại A cho nên chúng ta tính góc ACM. Muốn tính góc ở đáy của tam giác cân thì ta lấy 180 độ trừ đi góc ở đỉnh rồi chia cho 2. Vậy là góc ACM bằng 180 độ trừ góc CAM tất cả trên 2. Ta thay số thì bằng 180 độ trừ đi góc CAM chính là 90 độ rồi chia cho 2 thì kết quả bằng 45 độ. Mà góc DBK bằng góc ACM. Lý do là góc DBA bằng góc DCA và điểm K thì thuộc AB còn điểm D thì thuộc CM. Nên góc DBK bằng 45 độ. Tam giác DBH có tổng 3 góc của nó bằng 180 độ. Tức là góc HDB cộng góc DBH cộng với góc DHB thì bằng 180 độ. Bây giờ chúng ta thay số vào. Hay góc thứ nhất là 90 độ, góc thứ hai là 45 độ. Rồi cộng với góc DHB thì bằng 180 độ. Ta giải thích ở đây là góc DBH bằng góc DBK bằng 45 độ. Còn điểm K thì thuộc HB. Từ đây ta suy ra góc DHB bằng 180 độ trừ đi cái tổng 90 độ cộng 45 độ thì kết quả bằng 45 độ. Nên góc DBH bằng góc DHB bằng 45 độ. Từ điều này ta suy ra tam giác DBH vuông cân tại D. Tam giác cân thì đường cao ứng với cạnh đáy sẽ đồng thời là đường trung tuyến. Do đó chúng ta ghi là đường cao DK đồng thời là trung tuyến. Nên ta suy ra DK bằng HB trên 2. Bởi vì trong một tam giác vuông thì đường trung tuyến ứng với cạnh huyền sẽ bằng nửa cạnh huyền. Tức là đường trung tuyến DK bằng nửa cạnh huyền HB. Từ câu A thì ta có OM là trung trực của AB. Nên suy ra H là trung điểm của AB. Vì H là trung điểm của AB thì ta suy ra HB bằng AH. Nên ta suy ra DK bằng HB trên 2 và cũng bằng AH trên 2. Từ đây ta đi tính diện tích của tam giác ABD. Thì diện tích tam giác ABD bằng 1/2 AB nhân với DK. Vậy bằng 1/2 AB ta ghi là 2 lần AH. Còn DK thì bằng AH trên 2. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng AH bình trên 2. Ta thay số thì bằng 2R trên căn 5 tất cả bình nhân với 1/2. Kết quả bằng 2R bình trên 5. Từ đây ta kết luận. Vậy diện tích tam giác ABD bằng 2R bình trên 5 đơn vị diện tích. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.